Trinh Nương, tới rồi à? Trinh Nương, đợi ta với, đợi ta với. Trinh Nương, đợi ta với. Tiểu Trinh Nương, mau đi từ từ thôi. Trinh Nương, Trinh Nương, đợi ta với. Đại bá, cho ta một cái bánh chiên. Được, ta gói cho cháu một cái nhé. Cháu đi đâu vậy Trinh Nương? Ta đi xem đấu mực. Được rồi, đi từ từ nhé. Tên ăn mày ở đâu chui ra vậy? Ngươi đền đèn cá cho ta. Ta đâu có cố ý. Sao ngươi lại đẩy ta? Là do ngươi làm hỏng. Là do ngươi làm hỏng. Là do ngươi làm hỏng. Ngươi còn không chịu thừa nhận à? Đền đèn cá cho ta. Sao các ngươi lại ức hiếp người khác vậy? Liên quan gì đến ngươi? Huynh không sao chứ? Tên ăn mày này làm hỏng đèn cá của ta rồi. Ta không có ý mà. Ta còn tưởng chuyện gì to tát. Cho ngươi cái của ta, không được đánh người nữa. Chúng ta đi. Cảm ơn mọi người. Đợi ta về xin tiền đại ca ta, rồi sẽ mua đèn cá đền cho muội. Nếu huynh thực sự muốn cảm ơn ta, thì huynh hãy giúp ta một việc đi. Huynh chờ ta mài mực rồi bôi lên cho huynh. Mực còn có thể chữa thương ư? Ta chưa từng nghe nói luôn. Thỏi mật yên chi này là cha ta làm ra để ta dùng khi cấp bách, có thể cầm máu tiêu sưng. Vết thương của huynh hơi sâu, bôi lên e là không thể rửa sạch được nữa. Đau không? Không đau, không đau chút nào. Thế này chắc không sao nữa đâu. Tặng huynh thỏi mật yên chi này. Huynh bôi thêm vài lần là khỏi. Cầm lấy đi. Đa tạ. Sách muội đọc giống ca ca của ta. Huynh còn biết chữ ư? Ta biết ngay huynh không phải ăn mày mà. Nhà huynh cũng làm mực à? Sao trước kia ta chưa từng gặp huynh? Ta tên Lạc Văn Khiêm, cha ta là Lạc Hàng Chương. Huynh là người Lạc gia. Ta được nuôi ở kinh thành từ nhỏ. Phụ thân bảo ta học hành làm quan, nhưng ta không muốn. Vậy huynh thích làm gì? Tương lai có chí hướng gì? Ta không biết. Chuyện này mà cũng không biết ư? Con người ai cũng có việc mình thích làm. Tổ phụ ta thích làm mực, cha ta thích làm mực, ta cũng thích làm mực. Sau này ta muốn làm bậc thầy làm mực, giỏi hơn cả tổ phụ. Phải để toàn bộ người Huy Châu, không đúng, phải để toàn bộ người Đại Minh biết tên của Lý Trinh này. Ta tin muội. Ta ra đằng trước để ít đồ ăn. Huynh ở đây chờ ta. Con đứng lại cho ta. Trinh Nương, đi đâu chơi vậy? Xem múa rồng à? Xem múa rồng mà mặt mũi lấm lem thế kia à? Mẹ bảo con rồi, mẹ không cần biết con chơi gì. Nhưng không được nói dối. Thất tổ mẫu, mẹ muốn đánh con. Thất tổ mẫu, mẹ muốn đánh con. Ai đánh con? Mẹ con không nỡ đánh con đâu. Con khỉ nghịch ngợm của ta, đi đâu chơi vậy? Trinh Nương, mau xuống đi. Thất tổ mẫu phải bàn việc quan trọng với người lớn. Các ca ca không nghe lời cũng bị mắng. Thất tổ mẫu nhiều cháu như vậy, nhưng chỉ có con là cháu gái. Con là bé cưng của thất tổ mẫu. Thất tổ mẫu không nỡ mắng con đâu.
Mật Lý gia giành giải nhất là chuyện rất đáng mừng. Đưa mật lên kinh thành cũng là việc quan trọng. Nhưng các con đừng quên, tộc quy của Lý gia, ngày may mắn đoàn viên sẽ phải kiểm tra kiến thức về mật để nối tiếp truyền thống làm mật của Lý thị. Phía trước có 4 thỏi mật, xem ai ngửi mùi phân biệt mật trước nào. Chính thân, con trước đi. Mau đi đi. Con không biết. Cút về. Đừng mắng nó. Trừng mắt như thế sao nó phân biệt mật được nữa. Sợ ngây người luôn rồi. Chính Lương, đến con rồi. Đi đi. Con cũng không phân biệt được. Đồ ngu. Trừng mắt với nó làm gì? Để trừng mắt như thế sao nó phân biệt mật được nữa. Ca ca, ta giúp huynh. Thật là. Thỏi mật này có mùi vỏ sò và mùi sữa. Chắc chắn là Bạch Ngọc Quan mấy năm nay Lạc gia bán chạy nhất. Loại này làm từ hoa mai, hoa quế. Chắc chắn là mật sĩ tử của Trần gia. Loại mật mang ngụ ý quân tử trong mật đề tên bản vàng. Nhìn người ta đi. Thỏi này có mùi thuốc rất nồng. Ngửi kỹ thì có mùi xạ hương. Chắc chắn là mật giám Vân Sơn. Thỏi mật này do ta tiện tay mang về từ bên ngoài, không có tinh mật gì hết. Con bé không nhận ra cũng là chuyện dễ hiểu. Con nhớ ra rồi. Con từng thấy thỏi mật này. Đây là mật của Điền gia. Tổ phụ từng nói, tuy mấy năm gần đây Điền gia cũng mở vườn mật, nguyên liệu họ dùng cũng khá tốt, nhưng lại không chú trọng nghiên cứu cách làm mật, nên mật họ làm ra cứ không đâu vào đâu. Thất tổ mẫu, con phân biệt đúng không? Ừ, đúng. Tốt quá. Trinh nha đầu thông minh quá. Đừng khen nó nữa. Khen nữa nó không biết mặt đất màu gì mất. Đứa bé ở đâu ra vậy? Đừng chạy lung tung. Con, mọi người xem. Thất tổ mẫu, đây là bạn con mới quen hôm nay. Trinh nương, không được tùy tiện dẫn người lạ về nhà. Con xem mặt lắm lem thế này, ai không biết còn tưởng là trẻ lang thang đấy. Huynh ấy không phải trẻ lang thang. Huynh ấy tên Lạc Văn Khiêm. Lạc Văn Khiêm, con là vị công tử Lạc gia à? Đứng ngay ngắn. Con ta quấy rầy tiệc vui của các vị, thật sự thất lễ quá. Tại ta không biết dạy con. Ngày mai ta nhất định sẽ cử người đến tặng quà cảm ơn. Không thể nói là quấy rầy được. Bọn trẻ nô đùa. Lạc lão gia không cần để tâm. Hiếm khi thằng bé về đây, cứ để Trinh nương dẫn nó đi chơi đi. Con rất sẵn lòng. Không cần đâu. Nó có nhiều bài vở cần học. Sắp phải về kinh thành rồi, e là sẽ không quay lại nữa. Cáo từ. Lạc Văn Khiêm, huynh chờ một chút. Tặng huynh cái đèn cá này. Cảm ơn. Cáo từ. Bảo con ở nhà học bài, con lại chạy đến Lý gia chơi chung với con bé ở chi thứ 8. Con thấy cha con chưa đủ mất mặt à, thiếu gia? Hôm nay là Trung thu, con thấy bên ngoài náo nhiệt nên muốn ra ngoài xem thử. Đưa cái đó cho ta. Đưa cho ta, nghe chưa? Ở nhà học hành đàng hoàng cho ta. Trước khi về kinh không được bước ra khỏi cửa nửa bước. Cha, con không muốn về kinh thành.
cũng không muốn thi lấy công danh. Hư đốn. Nói lại lần nữa xem. Cha, cha xem. Con lại pha được một loại mực mới. Thế nào? Còn không mau cút đi. Ranh con, không phải đã xem rồi sao? Con cũng cút đi. Vâng. Vậy huynh thích làm gì? Tương lai có chí hướng gì? Ta thích vui chơi bên ngoài, không ai quản ta, có thể thăm thú khắp nơi. Vậy huynh nói với người nhà huynh là được. Nhưng đây cũng không phải việc nghiêm túc gì. Chắc chắn cha ta sẽ trách mắng ta. Vậy huynh có thể nói với ông ấy là sau này muốn làm một thương lái đi khắp mọi nơi. Ta thích nhất là nghe thương lái buôn mật ở nhà ta kể chuyện. Họ từng đến rất nhiều nơi, thấy mọi chuyện thú vị trên đời. Những gì muội nói là thật ư? Hội Văn Huy Châu chúc mừng lễ đổi tộc trưởng tộc Mật họ Lý. Mật Lý gia đi giao cống phẩm về rồi. Lý Cảnh Kỳ ở chi thứ 7 sẽ nhậm chức tộc trưởng Lý gia. Vậy đúng là song hỷ lâm môn. Hội Văn Huy Châu chúc mừng lễ đổi tộc trưởng tộc Mật họ Lý. Mẹ, thất tổ mẫu. Mẹ, mẹ, thất tổ mẫu, thất tổ mẫu. Tiểu Trinh Nương của ta, thất tổ mẫu, thuyền đến chưa? Cha con và mọi người ở đâu vậy? Tiểu Trinh Nương đừng sốt ruột, lát nữa sẽ đến ngay. Bây giờ nào, vào trong áo choàng của thất tổ mẫu cho ấm nào. Nào xem đi. Hội Văn Huy Châu chúc mừng lễ đổi tộc trưởng tộc Mật họ Lý, tiếp nối quá khứ, mở ra tương lai, để lại tiếng thơm muôn đời. Đa tạ các vị. Thất tổ mẫu, người xem, thuyền đến rồi, thuyền đến rồi. Mau đánh trống. Cảnh Kỳ không còn nữa. Thất Thẩm đều là vì hắn, đều là vì Lý Cảnh Phúc. Hắn mê rượu khiến Mật Tiến Cống bị hủy hoại, làm quan gia nổi giận. Bọn con đều bị tống vào Đại Lao, ngày ngày chịu cực hình. Chân của con, chân của con. Đáng thương nhất là Cảnh Kỳ, vốn đã ốm yếu nhiều bệnh, lại còn nhiễm phong hàn. Nó làm sao chịu nổi chứ?
May mà Hoàng đại nhân không nhẫn tâm, nhìn Lý gia chúng ta chịu khổ, ra sức đứng ra dàn xếp, phạt mực Lý gia ta 10 năm thuế nặng. Bọn con mới còn mạng mà trở về. Tất cả những chuyện này đều nhờ ơn Lý Cảnh Phúc ban tặng. Lý Cảnh Phúc, là ngươi hại chết Cảnh Kỳ. Trả Cảnh Kỳ lại cho ta, trả Cảnh Kỳ lại cho ta, trả Cảnh Kỳ lại cho ta. Giáng Nguyệt, Giáng Nguyệt, Giáng Nguyệt, Giáng Nguyệt, Giáng Nguyệt, trả Cảnh Kỳ lại cho ta. Cảnh Phúc bản tính phúc hậu, không thể vì ham rượu mà làm hỏng việc được. Chuyện này nhất định có hiểu lầm, nhất định có hiểu lầm mà. Hiểu lầm? Người cũng chết rồi, còn có thể có hiểu lầm gì nữa? Vì sao người chết không phải ngươi? Người chết không phải ngươi, vì sao hả? Vì sao? Cảnh Phúc, chàng nói gì đi. Chàng bị oan đúng không? Chàng nói đi chứ. Cảnh Phúc, chàng bị oan mà. Ta không oan. Ta không oan. Đêm đó là ta trực. Ta đã uống rượu, nhưng mà quả thật ta đã kiểm tra trong ngoài kỹ càng rồi mới đi nghỉ. Mất. Nhưng không hiểu vì sao nửa đêm lại cháy. Mực tiếng cống bị hỏng hết. Dù nói thế nào đi nữa, cũng là ta canh gác sơ suất, hại Cảnh Kỳ chết oan trong ngục. Cảnh Đông bị thương ở chân. Ta hổ thẹn với toàn tộc Lý thị. Ta có tội. Ta đáng chết. Người nên chết thay Cảnh Kỳ. Không phải như vậy đâu, Cảnh Phúc. Cha nói gì đi cha. Cha biết Cảnh Phúc không phải loại người như vậy mà. Cha nói gì đi. Cha nói gì đi chứ. Cha. Lão bác, cha ơi. Cha ơi. Chuyện hôm nay đều do Chi Tám mà ra. Ta sẽ cho cả tộc một lời giải thích. Dùng gia pháp. Dùng gia pháp. Cha. Cảnh Phúc. Thất tổ mẫu, xin người đừng đánh cha con nữa. Cha, đừng đánh nữa. Đánh nữa sẽ đánh chết Cảnh Phúc mất. Cha muốn đánh thì đánh con đi. Con xin người mà. Xin người nói giúp một câu đi mà. Con trai phạm lỗi, người làm cha khó chối bỏ trách nhiệm. Phần còn lại xin hãy để cha nó chịu thay. Nhà các người hại chết Cảnh Kỳ, đánh vài roi là muốn xóa sạch hết sao? Thất tổ mẫu, chẳng phải người thương Trinh Nương nhất sao? Lời bọn họ nói đều không tính. Người chỉ nghe lời Trinh Nương thôi mà. Mẹ,
gia quy ở trước mắt. Không ai được phá hoại quy củ của Lý gia. Là người Lý gia thì phải chịu phạt của Lý gia. Vậy thì con không làm người Lý gia nữa. Bác thúc, chuyện hôm nay có mà kết thúc êm đẹp. Hãy cho Chi 6 Chi 7 một lời giải thích đi. Lục ca, thất tẩu, Chi Tám ta tự biết tội nghiệp sâu nặng, không còn mặt mũi nào đối diện với các bậc trưởng bối trong tộc. Ta tự nguyện xóa tên khỏi gia phả. Kim Thái, ta đến thăm ông đây. Cảnh kỳ của chúng ta cũng mất rồi. Chi Tám đã bị trục xuất khỏi tộc rồi. Mật Lý gia đứng đầu trong tuyển chọn tiến cống, có trách nhiệm bảo vệ Mật Tiến Cống. Lần này lúc Mật Tiến Cống vào kinh, lại vì không canh chừng nghiêm ngặt mà khiến Mật Tiến Cống hư hại. Chiếu chỉ tước bỏ quyền tiến cống mật của Lý thị, để Mật Lạc gia thay thế cống nạp. Khâm thử tạ ơn thánh thượng. Đa tạ đại nhân. Tháo xuống. Nghìn Mật Huy Châu sắp biến động lớn rồi. Bác gia, bác gia.
Bác gia. Bác gia. Kim Thủy. Hổ thẹn. Xin lỗi mọi người. Thất tẩu. Sau này Phượng Mật Lý gia thất tẩu phải nhọc lòng rồi. Lão bác, những công thức mật này là tâm huyết cả đời của đệ. Vẫn nên để lại cho đệ đi. Đa tạ. Thất tẩu đã tin tưởng những công thức mật này sẽ theo ta xuống mồ. Trinh Nương, con đã dậy chưa? Con dậy lâu rồi. Trinh Nương, trên bàn có 2 quả trứng luộc rồi đó, mang theo ăn trên đường nhé. Tổ phụ ơi, đi làm mà. Nào, để con đỡ cho. Con đi làm đi, ngoan, đưa cho con đi. Mau lên, mau lên, mau lên. Trinh Nương, để ca ca đỡ cho. Đi làm đi, tổ phụ để con. Sao con vẫn chưa đi làm thế? Lát nữa con mới đi. Đi làm đi. Con biết rồi. Tổ phụ. Mẹ, con đi đây. Trưa nay không cần đợi cơm con đâu. Chiều nay con còn phải đi làm ở tiệm lụa. Đi từ từ thôi. Cho mẹ hỏi thăm Thủy bá nhé. Ngô bá, Trinh Nương ra ngoài à? Con đi làm đây. Đuổi theo ta đi. Đuổi theo ta đi. Từ từ thôi. Từ từ thôi. Trinh Nương tới rồi à? Chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Thủy bá, chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Trinh Nương, chào buổi sáng. Trinh Nương, nào, cất lá trà đi. Vâng. Hôm nay ngươi có nhìn thấy không? Của hồi môn xếp hàng dài, vô cùng hoành tráng. Cái này ở Huy Châu hình như gọi là cái gì? Nửa bộ loan giá. Ý ngài là vậy đúng không? Đúng đúng đúng, chính là nửa bộ loan giá. Cô nương, người như thế nào mới được dùng nửa bộ loan giá vậy? Có quy tắc gì không? Nữ tử ở Huy Châu xuất giá sẽ đến nhà chồng đào giếng. Người giàu có, quyền lực sẽ có nửa bộ loan giá gồm 480 món, để mong con gái nhà mình có thể sống thoải mái ở nhà chồng. Nghĩa là ăn uống sinh hoạt sau này đều mang từ nhà mẹ đẻ qua. Con gái sống ở nhà chồng sẽ không phải khom lưng uốn gối nhìn sắc mặt của người khác. Chủ quán, cho một ấm trà. Có ngay. Thủy bá, để con đi tiếp khách. Được. Khách quan, ngài uống gì? Có loại nào ngon? Hay là ngài uống thử Tiên Xuân quán ta mới nhập về đi. Được, cho ta một ấm Tiên Xuân.
Khách quan, ngài là người Dương Châu đúng không? Sao cô biết ta là người Dương Châu? Kẹo da trâu là đặc sản của Dương Châu mà. Hơn nữa, người Dương Châu đều thích uống trà mặn, dùng đồ ăn mặn kèm với nước trà. Hai thứ này kết hợp với nhau không khó để đoán ra. Tiểu cô nương, cô hiểu biết rộng thật đấy. Tiên xuân của ngài đây. Ngâm một lát rồi uống nhé. Được, nào, để ta giúp huynh. Không cần, để ta tiện thể giúp một tay thôi mà. Cảm ơn nhé. Khách quan, huynh bán da thú à? Chứ còn gì nữa. Đây là hàng ta nhập từ Thanh Dương về. Nói về nghề bán da thú thì ông chủ lớn nhất ở Huy Châu là Tiêu Khoa. Không biết đại ca đã gặp bao giờ chưa? Ông chủ Tiêu mà cô nói ta cũng biết, nhưng ông ta toàn làm những mối lớn thôi. Thương nhân nhỏ lẻ như ta, ông ta chẳng coi ra gì đâu. Dù ta có tới đó cũng chẳng nhập được hàng. Ta có một cách này, có lẽ có thể giúp huynh nhập được hàng của ông chủ Tiêu. Cô nói thật chứ? Nhưng có vài chuyện hơi khó nói thành lời. Ta hiểu. Cô nương, cho ta một ấm tâm sen huyền hấp đắt nhất quán cô. Có ngay. Thủy bá, một ấm tâm sen huyền hấp. Có ngay. Ông chủ Tiêu này qua lại với một cô kỹ nữ ở phía Tây Thành. Người này cũng thường mang da thú về bán. Chi bằng huynh tới chỗ cô ta xem thử. Đa tạ cô nương. Huynh đừng khách sáo. Đợi chút nhé. Được. Cầm lấy đi. Thủy bá, sao người đưa con nhiều thế? Nếu không có con thì tâm sen huyền hấp của ta để mốc cũng chẳng bán được. Vậy thì con nhận nhé. Nhận đi. Con à, Thủy bá nhiều chuyện vài câu. Con thành thân với Điền gia mới phất lên thì của hồi môn không thể ít ỏi được. Nhà con đã chuẩn bị đủ nửa bộ loan giá cho con chưa? Thủy bá, con không để tâm đến những thứ đó. Gả cho người ta thì gả cho người chứ đâu phải cho vật. Hơn nữa, con có bản xương. Mẹ, tổ phụ, ca ca, họ mới là chỗ dựa của con. Nói hay lắm. Trên nương nhà ta có chỗ vựa vững chắc lắm. Thủy bá cũng là chỗ dựa của con. Mẹ ơi, mẹ cầm đi này. Sao hôm nay nhiều hơn mấy ngày trước thế? Sáng nay nhà lão gia thông phán tổ chức mừng thọ, có rất nhiều khách uống say. Con khiêng kiệu mười mấy lượt, chia một nửa cho ca ca Châu gia, rồi trừ tiền thuê kiệu. Số còn lại đều ở đây cả. Tốt quá. Trước đây con dâu nhà hiệu úy sinh con, ta đã nói với quản gia rồi, lúc làm tiệc đầy tháng ta sẽ qua làm phụ bếp cũng có thể kiếm chút. Cho dù lúc thành thân không gom đủ nửa bộ loan giá, nhưng sau này cũng đỡ đần đôi chút, không để Trinh nương phải chịu thiệt thòi. Đúng vậy. Tổ phụ, cha. Cha, cha sao thế? Trinh nương sắp thành thân, ta cũng phải vun vén cho con bé. Tổ phụ, người lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Trần ta muốn làm phòng mật mới, ta bắt hắn dùng toàn bộ bàn ghế và kệ hàng cho ta làm. Hắn trả tiền cho ta trước rồi. Mấy ngày tới ta phải nhanh tay làm xong cho hắn. Mẹ, con đi giúp tổ phụ, chăm sóc cho tổ phụ nhé. Thủy bá, Trinh nương có ở đây không? Có. Tẩu, ai bảo muội gọi linh tinh thế? Đáng ghét. Tẩu tốt của ta thì đã làm phép thần gì với ca ca ta thế? Hôm đó huynh ấy đi đưa măng cho nhà tỷ về, cứ mè nheo với mẹ mãi, bắt bà ấy mau chọn ngày thành thân. Còn huynh ấy thì cứ cắm đầu vào vườn mực, ăn ngủ ở đó, chẳng thấy huynh ấy ra ngoài. Vậy có nghĩa là muội cũng biết rồi à? Chuyện nên biết ta đều biết rồi. Ta thấy giờ này quán cũng thưa khách, chúng ta qua tiệm trang sức chọn vài chiếc răm cài tóc đi, để tới ngày thành thân thì đeo. Ta không đi đâu. Một là mấy năm nay ta đã tích góp được vài chiếc đủ dùng rồi. Hai là bây giờ ta có nhiều việc cần dùng tiền lắm, không thể tiêu linh tinh được.
Tỷ dùng nhiều tiền vậy làm gì? Ta tính cho muội nghe nhé. Nhà ta bị dột, ta phải sửa nhà chứ. Rồi bốc thuốc cho tổ phụ cũng cần tiền. Ca ca ta cũng sắp cưới thê tử rồi, cũng phải để cho huynh ấy đôi chút. Không thể để người khác coi thường huynh ấy được. Còn nữa, nhà ta còn phải có tiền để mua tằm trồng dâu, lấy vải may áo đẹp cho mẹ ta. Bà ấy không nỡ đi mua đâu. Còn nữa, Trinh Nương, tỷ giỏi thật đấy. Có gì đâu chứ. Muội cũng biết là những năm qua nhà ta rất khó khăn. Không chỉ ta, mà tổ phụ, mẹ và ca ca đều như vậy. Tính toán kỹ càng, chăm sóc cho nhau, thế nên mới sống được đấy. Bảo sao ca ca nhất quyết muốn cưới tỷ. Thê tử giỏi quản lý việc nhà như tỷ, chắc là tìm cả Huy Châu cũng chẳng có người thứ hai. Không được. Vậy thì ta cũng phải thể hiện thật tốt. Nếu không tỷ gả tới nhà ta, chắc là sẽ quản cả ta mất. Hòa Nhi hư quá. Mùa lại bắt đầu rồi đấy. Mùa lại bắt đầu rồi đấy, phải không? Để ta. Mùa chạy nhanh đấy. Nhỏ ham ăn. Tổ phụ và ca ca con còn chưa về đâu đấy. Đừng ăn vụng. Con chỉ mới ăn một miếng thôi. Trinh Nương, thằng bé bản xương này lần nào cũng tới tặng này tặng kia. Đến bây giờ sao con bắt người ta bổ củi cho nhà mình luôn thế? Con có bắt huynh ấy làm đâu. Huynh ấy tự nói mà. Ca ca con bận đi làm không có thời gian. Huynh ấy cứ đòi theo con về. Cái này tặng cho huynh. Trinh Nương, đây là khi con cái nhà làm mực đính hôn sẽ trao đổi mực sinh thần để làm lời thề ước. Huynh và ta đã đính hôn, dĩ nhiên mực sinh thần của ta phải trao cho huynh rồi. Trinh Nương, sau này ta nhất định sẽ luôn mang theo bên mình, hết lòng trân trọng. Ta còn một việc nữa sức huynh nói với muội. Đây là đơn hàng mật ta vừa chốt được với trương chủ bà hôm nay. Chỉ cần hoàn thành đơn hàng này, phượng mật nhà ta có thể đi vào quỹ đạo rồi. Sau này cũng có thể cho muội một cuộc sống tốt đẹp hơn. Đơn hàng lớn như vậy, với quy mô sản xuất hiện giờ của phường mật nhà huynh, thì liệu có hơi nóng vội quá không? Lò xông khói mới đang được xây rồi. Tuy thời gian gấp rút, nhưng vì muội, vì tương lai của hai chúng ta, ta phải liều một phen. Nhưng muội yên tâm, tuy có chút mạo hiểm, nhưng ta nhất định sẽ để đơn hàng này được giao một cách thuận lợi. Sau đó long trọng rước muội về dinh. Ta đợi huynh. Vậy ta đi trước đây. Huynh đi cẩn thận nhé. Lưu đại sư phụ, chất lượng mẻ muội than này thế nào? Độ mình không đều, sắc thái khác biệt, đều là hạ phẩm. Sao có thể thấy được? Công đoạn tạo muội than đơn giản, người làm đều là thợ lâu năm của phường mục, nguyên liệu cũng do ta tuyển chọn kỹ lưỡng. Ta còn trực tiếp giám sát, không thể nào xảy ra vấn đề được. Theo ngài thấy,
thì vấn đề nằm ở đâu? Lúc xây dựng lò thu muội than mới, mọi người có làm đúng theo quy trình kỹ thuật không? Tất cả đều được xây theo đúng tỷ lệ kích thước của lò Lạc Gia. Thế thì lạ thật. Nếu tạo giống hệt mẫu lò của Lạc Gia thì không thể nào lại ra toàn hạ phẩm thế này. Lưu đại sư phụ, hay là chúng ta đốt thêm một mẻ mùi than nữa xem sao? Phường Mực hiện còn một đống đơn hàng chờ giao đấy. Con từng bảo gì ấy nhỉ? Bao giờ phải giao? Đơn hàng ký với nhà Trương chủ bạ. 1 tháng sau. 500 thỏi mực trung phẩm 1 tháng á. Điền chuẩn quầy, dựa theo tiến độ hiện tại thì e rằng khó mà kịp được. Ta hỏi con, nếu giao hàng chậm trễ thì phải bồi thường gấp mấy lần? Gấp 10 lần. 10 lần? Khéo thế chắc toàn bộ Phường Mực chúng ta cũng không đủ để đền. Giờ chúng ta chỉ còn một con đường để đi, đó là cầu xin Văn Tùng thiếu gia. Thứ mà chúng ta học chính là cách làm mực của Lạc Gia. Còn nữa, Lạc lão gia gần đây có gửi thư từ kinh thành về, đồng ý hôn sự của Lạc đại thiếu gia và Vinh Hoa nhà chúng ta rồi. Hôn sự của Vinh Hoa ư? Con không cần lo việc đó. Chỉ cần chúng ta nói rõ sự việc, có khi người ta sẽ chịu giúp đấy. Rốt cuộc vấn đề nằm ở đâu? Cô, Văn Tùng đến thăm người. Đến gặp ta có việc gì? Cô, con đang dùng than tùng ngàn năm mới có được để chế tạo loại mực tiến cung mới, nhưng mãi vẫn chưa phối mực thành công, nên đến đây xin người chỉ dạy. Lúc ngươi còn nhỏ, ta đã dạy ngươi hết những gì cần dạy rồi, không có gì để chỉ dạy thêm cả. Việc chế tạo mực tiến cung mới liên quan đến sự hưng thịnh và tiền đồ tương lai của Lạc Gia chúng ta. Ngươi có thể đừng nói nữa. Ta không giúp được ngươi. Cô, hiện giờ Lạc Gia do con quản lý. Nếu không chế tạo được mực tiến cung mới thì sau này Lạc Gia trụ trong ngành mực Huy Châu thế nào đây? Con cầu xin người hãy giúp con. Kể từ ngày ta thụ tiết thờ chồng, Lạc Gia và ta đã không còn liên quan gì nữa rồi. Ngươi đi đi. Nếu người không giúp con sẽ không đứng dậy. Nếu người không chịu đi thì sau này đừng bao giờ đến nữa. Thiếu gia, đại thiếu gia, cha con Điền gia lại tới nữa rồi. Đến làm gì? Ông ta nói cách xây lò mà ngài dạy có vấn đề. Cách xây lò ta dạy thì có vấn đề gì? Ông ta nói nguyên văn như vậy. Đồ vô dụng, không gặp. Được, vậy để ta bảo bọn họ cút đi. Bình an. Sao vậy đại thiếu gia? Điền Bản Xương và cô nương chia tám của Lý gia đã chốt hôn sự rồi phải không? Chốt rồi à?
Gọi bọn họ vào đây. Vâng. Đại thiếu gia, ngài quý gì vậy? Làm ra một loại muội than thấp kém thế này mà cũng dám nói là dựa theo cách xây lò của Lạc gia ta sao? Đại thiếu gia, ngài bớt giận. Bọn ta chỉ sợ vấy bẩn danh tiếng của Mật Lạc gia nên mới tới đây xin ngài chỉ dạy. Cha ta niệm tình xưa, xóa bỏ thân phận nô tịch cho Điền gia các người, lại cho các người dùng kỹ thuật của Lạc gia để buôn bán nhỏ. Các người thì hay rồi, không chịu bỏ công sức ra để nghiên cứu cách chế mực tốt, chỉ biết lười biếng trốn việc lấy thành phẩm của Lạc gia đi lừa gạt khắp nơi. Các ngươi còn mặt mũi đến xin ta chỉ dạy sao? Đại thiếu gia, ngài xem, chúng ta sắp thành người một nhà cả rồi. Người một nhà gì cơ? Chẳng phải Lạc lão gia đã gửi thư từ kinh thành về sao? Ngài ấy đã ngầm đồng ý hôn sự giữa ngài và Hoa Nhi nhà ta rồi. Hoa Nhi nhà ta quả thực là đứa hiền lành ngoan ngoãn. Ngài yên tâm, sau khi gả đến, nó nhất định sẽ chăm sóc ngài thật tốt, san sẻ nỗi lo cùng các ngài. Tính toán hay thật đấy. Để con trai đi cưới một ả bị Lý gia gạch tên khỏi tộc, rồi lại nhét con gái cho ta. Hai cha con các người miệng thì nói yêu nghề chế mực, nhưng thực tế đã làm những gì? Chỉ cần giữ được lợi ích của phường Mực Điền gia, chuyện gì các người cũng dám làm. Ngươi... Cha! Đại thiếu gia, ngài đừng giận. Ngài hãy rủ lòng thương được không? Ngài hãy nghĩ cách giúp bọn ta với. Được thôi. Điền Bắn Xương, ngươi đến Lý gia mượn công thức phối mực của họ về đây để ta xem thử. Việc này không thể nào. Đó là công thức bí truyền của Lý gia, sao cho người ngoài mượn được? Chẳng phải cha ngươi vừa mới nói sao? Cưới cô nương Lý gia thì là người một nhà rồi, sao lại là người ngoài chứ? Trước giờ Lạc Văn Tùng ta luôn giữ lời. Hơn nữa ân oán phân minh. Chỉ cần ngươi mang được công thức đó tới đây, ta không chỉ giúp ngươi xây lò, mà còn giúp kỹ thuật làm mực của Điền gia các người nâng thêm một bậc, cho các người mở mang tầm mắt thế nào mới gọi là chế mực thực thụ. Nhưng nếu không mượn được Điền Hòe An, cho dù ông có gả con gái tới đây, ta cũng có thể bỏ cô ta ngay lập tức. Lạc Văn Tùng, ngươi đừng có ức hiếp người quá đáng. Sương Nhi, ngươi... Cha, ra ngoài, việc này đã... Con, được rồi. Đại thiếu gia, lão phu đã hiểu ý của ngài rồi. Chuyện này cứ để lão phu lo. Cha, tại sao cha lại đồng ý với hắn? Con sẽ không mở miệng với Lý Trinh đâu. Đồ vô dụng. Con vẫn chưa nhìn ra sao? Chuyện này liên quan đến sự sống còn của phường Mực Điền gia ta. Bây giờ đến hôn sự của muội muội con cũng bị lôi vào trong đó rồi. Vậy mà con còn không nỡ mở miệng. Con muốn hủy hoại cả hai việc luôn sao? Vốn dĩ con đã thấy hôn sự của Vinh Hoa và hắn không ổn rồi. Hai đời phu nhân trước của Lạc Văn Tùng đều qua đời từ sớm. Người ta đều nói hắn có số khách thê. Hơn nữa, tính cách hắn lại quái gở. Vinh Hoa gả qua đó chắc chắn sẽ không có ngày lành đâu. Con thì biết cái gì? Lạc gia là danh gia vọng tộc. Hoa Nhi gả vào đó là trèo cao đấy. Chúng ta phải thắp hương tạ ơn mới đúng. Con còn không bằng lòng cái nỗi gì. Nếu con còn cứ hồ đồ thế này, bây giờ ta sẽ đến Lý gia từ chối hôn sự của con và Trinh Nương ngay lập tức. Con nghe cho kỹ đây. Ta sẽ nói cho con tất cả những suy tính của ta. Bao nhiêu năm qua, ta bảo con làm thân với chị thứ 8 của Lý gia, không phải chỉ để đưa than ngày tuyết, trong lúc họ khó khăn nhất đâu. Từ nhỏ, ta thấy con bé đó nhân nghĩa, có thể làm nên chuyện, nên ta mới đồng ý hôn sự của con và Trinh Nương. Nhưng cha con muốn nhiều hơn con. Suy tính của ta cũng xa hơn con nhiều. Ở Huy Châu này có biết bao nhiêu nhà làm mực lâu đời, nhà nào cũng có gia thế thâm hậu, truyền thừa qua từng đời. Còn Điền gia chúng ta thì sao? Hai bàn tay trắng bước vào ngành mực, mỗi bước đi đều phải tự mình giẫm gai đạp sỏi mà ra. Nỗi gian truân trong từng bước ấy con không cảm nhận được đâu. Nhưng ta không thể không tính toán cho tương lai của Điền gia được.
bảo con cưới Lý Trinh là vì vậy, để Hoa Nhi gả cho Lạc đại công tử cũng là vì lẽ đó. Con hãy tự suy nghĩ cho kỹ đi. Không thông suốt thì đừng có về. Ca, đừng thử nữa. Điền gia ta không có căn cơ sâu ở mảng làm mực, có thể có bao nhiêu bản lĩnh. Dù huynh có thức đêm đến mấy, cũng không bằng gia truyền mấy đời nhà người ta. Lạc Văn Tùng nghiên cứu mực mới, huynh cũng nghiên cứu mực mới, thế chẳng phải là... Ca, ta hiểu suy nghĩ của huynh. Huynh muốn cho người ta biết Huy Châu này ngoài Lạc Văn Tùng ra còn có một người là Điền Bản Sư huynh nữa. Nhưng tiếc quá, giờ chẳng những làm ăn thất bại, tân nương sắp về nhà cũng bị huynh phá sạch bách rồi đúng không? Để nói gì? Huynh không biết à? Hôm nay cha mẹ cảnh cáo rồi, Lý gia không đưa công thức làm mực, nhà chúng ta sẽ từ hôn. Nhưng huynh đoán làm sao? Mẹ vợ huynh nhất quyết không nhượng bộ. Ta đi hỏi cha mẹ. Ca, ý cha mẹ là có công thức làm mực, Điền gia vui vẻ rước dâu. Không có công thức làm mực, Trinh nương đừng hòng lên kiệu hoa. Sao cha mẹ lại làm khó Trinh nương? Thành hôn xong cô ấy sẽ là người Điền gia. Điền gia gặp nạn, sao cô ấy có thể đứng ngoài cuộc? Đau lòng à? Ca à, nếu huynh muốn bảo vệ cô ấy thì cũng phải có bản lĩnh để bảo vệ. Huynh nói xem có phải không? Ca, huynh nghĩ kỹ đi. 1, 2, 3. Chính nương ca, ta thề với trời, ta cũng chỉ vừa mới biết suy tính của cha mẹ ta. Ta mà có ý hủy hôn thì sẽ bị trời tru đất diệt. Đừng có nói với ta mấy lời này. Ta chỉ hỏi cậu một câu thôi, rốt cuộc cậu có cưới Trinh nương không? Điền Bản Xương này, đời này kiếp này chỉ cưới một mình Trinh nương. Vậy cậu đi nói với cha mẹ cậu đi. Nói cho cùng, chuyện này đều do ta mà ra. Nếu không phải ta nóng vội, không biết tự lượng sức nhận đơn hàng khó nhằn này, thì cũng không bị Lạc gia bắt chẹt. Ta biết Trinh nương hiếu thảo, ta biết bác gia chính trực, ta biết ngành mực Huy Châu nhà nào cũng giữ kín công thức làm mực, không thể để lộ ra ngoài. Ta biết hết. Nhưng nếu không có công thức làm mực này, nhà ta sẽ thua lỗ sạch. Dù Trinh nương lấy ta, cũng phải chịu khổ cùng ta. Vì Trinh nương, bảo ta làm gì ta cũng chịu. Nào, con ăn thong thả thôi, đừng để bị nghẹn. Nào, ăn cháo đi. Mấy hôm nữa con xuất giá rồi, không được ăn cơm mẹ nấu cho con nữa. Con đâu có lấy chồng ở tiết chân trời. Điền gia cách chúng ta có mấy bước, con thường xuyên về là được mà. Không giống sau này người con gặp mỗi sáng khi thức dậy không phải mẹ nữa. Nếu mẹ không muốn con lấy chồng thì sao?
thì con không lấy chồng nữa. Dù sao Hoa Nhi cũng chưa lấy chồng. Dù sao Bản Xương cũng luôn ở đó. Con sẽ luôn ở bên mẹ. Mẹ, lại đây giúp con với. Mau. Nào, đưa cho mẹ. Nào. Ca ca, không phải ta nói với huynh rồi sao? Nhà Bản Xương gặp chút chuyện. Hôn sự làm đơn giản thôi. Vừa nãy ta gặp Bản Xương, cậu ấy nói chuyện của Điền gia đã được giải quyết rồi. Thật ư? Thật. Bảo là Lạc Văn Tùng nhận được thư của lão gia Lạc gia, chịu giúp rồi. Tốt quá rồi. Mấy hôm trước Bản Xương ca vì chuyện này mà đau đầu mấy ngày liền. Bây giờ cuối cùng cũng giải quyết được rồi. Trinh nương nhà ta phải xuất giá thật vẻ vang. Đúng vậy, Trinh nương nhà ta phải xuất giá thật vẻ vang. Đi, đi cất đồ. Mẹ cầm, để mẹ. Nặng đấy mẹ. Tốt quá rồi. Đa tạ, đa tạ. Trinh nương bái biệt tổ phụ, bái biệt mẹ. Tổ phụ cũng chúc hai đứa trăm năm hạnh phúc, bên nhau đến đầu bạc răng long. Nâng kiệu. Nào, nữ nhân nhận kẹo, gia đình thịnh vượng. Cảm ơn, cảm ơn. Đa tạ. Dừng. Đa tạ. Cảnh Đông thúc, hôm nay là ngày vui của ta và Trinh nương. Thúc có ý gì? Điền gia nhà cậu tính toán ghê thật đấy. Muốn mượn hôn sự với chị thứ 8 để đoạt lấy công thức làm mật của Lý gia. Đúng là tính toán đủ đường, dốc bao công sức. Nhưng tiểu tử Điền gia, ta nói cho cậu biết, người tính không bằng trời tính. Lý Cảnh Đông này nói luôn, không giao công thức làm mật của Lý gia ra, hôn sự hôm nay không xong đâu. Cảnh Đông thúc, ta không biết thúc đang nói gì. Mời cờ của tổ sư. Cờ của tổ sư không phải việc cấp bách thì không được tự ý đụng vào. Lý Cảnh Đông, cậu làm ầm lên mang cờ của tổ sư ra đây là muốn làm gì? Cho qua nhờ. Chuyện này không nhỏ, không được nói bậy.
Cho qua nhờ. Ta có nói bậy hay không? Trinh Nương, Trần Tam Gia, tí ngàn sẽ biết thôi. Sao vậy? Lý Cảnh Đông, thúc muốn làm gì? Trinh Nương, ta cũng không biết rốt cuộc họ đang nói gì. Tiểu tử Điền gia, cậu dám nói cậu không biết ư? Không có công thức làm mật của Lý gia, Lạc Văn Tùng có giúp Điền gia các ngươi không? Công thức làm mật của Lý gia? Công thức làm mật gì chứ? Trinh Nương, muội đừng nghe ông ta. Cảnh Đông thúc, thúc nói vớ vẩn như vậy. Lý Cảnh Đông, thúc không có bằng chứng. Thúc dựa vào đâu mà vu oan bọn ta? Bằng chứng nằm trong của hồi môn của cô. Thúc ngậm máu phun người. Mẹ, mẹ, tổ phụ, sao mọi người lại đến đây? Lý Cảnh Đông, huynh nói vớ vẩn. Bọn ta lén được công thức làm mật của Lý gia hồi nào? Bác gia, thúc có dám thề trước cờ của tổ sư là trong hồi môn của Trinh Nương không có công thức làm mật của Lý gia chúng ta không? Thúc dám không? Lý Kim Thủy này theo đuổi sự nghiệp làm mật cả đời. Dù những năm qua ta không làm mật nữa, nhưng ta vẫn nhớ rõ quy củ của nghề làm mật. Ta không làm, cũng không thể nào để lộ công thức làm mật của Lý gia cho người ngoài biết. Bác gia, trên đời không có bức tường nào không lọt gió. Lạc gia đòi công thức làm mật của Lý gia mới chịu giải vay cho Mật Điền gia. Những chuyện này ta đều thấm thính rõ ràng. Thúc còn muốn chối cãi ư? Không phải vậy đâu bác gia. Người đừng nghe ông ta. Tổ phụ, thúc ấy đang nói vớ vẩn. Có phải thật hay không? Lục soát của hồi môn là biết ngay. Người đâu? Lục cho ta. Không được, không được lục soát của hồi môn. Bản Xương, đừng cản, cứ để họ lục soát. Ta cũng muốn xem họ có thể tìm được gì. Cảnh Đông, thất tổ mẫu. Cảnh Đông mà, dù có việc gì cũng nên giải quyết trong nội bộ Lý gia. Làm âm trước mặt bao người cũng chỉ mất mặt Lý gia chúng ta thôi. Thất Thẩm, những gì Cảnh Đông làm đều là vì mật Lý gia. Cảnh Đông không thẹn với lòng. Nếu hôm nay ta vu oan bác gia, ta sẵn lòng chịu mọi sự trừng phạt. Nhưng nếu đúng là Chi thứ 8 để lộ công thức làm mật của Lý gia, cũng mong Chi thứ 8 cho bọn ta một câu trả lời trước lá cờ của tổ sư gia. Sao phải đến nỗi này hả Cảnh Đông? Thất Thẩm, vì Lý gia, xin người hãy nghe Cảnh Đông một lần. Tìm được rồi, tìm được rồi. Thúc giải thích thế nào đây? Là con, là Lý Chính Nương này bất trung bất hiếu, trộm công thức làm mật cho Điền gia. Mọi tội lỗi đều do Lý Chính Nương này, không liên quan đến tổ phụ con, mẹ con và Trinh Nương. Ca ca, Huynh có biết Huynh đang nói gì không? Chính Lương, rốt cuộc là sao? Rốt cuộc là sao? Con mau nói đi. Nói đi. Bản Xương nói công thức mật này liên quan đến tồn vong nhà họ. Chúng ta không đưa công thức mật, muội sẽ phải chịu khổ với Điền gia cả đời. Là ca ca không tốt, ca ca không còn cách nào khác. Cái thằng ngốc này, sao con có thể làm chuyện ngốc nghếch như vậy? Con có biết con hại Trinh Nương rồi không? Là lỗi của con, đều là lỗi của con.
Chính Lương à, bác thúc, 4 huynh đệ đời chữ Cảnh bọn ta bây giờ chỉ còn Lý Cảnh Đông cụt một chân này là còn sống thôi. Thúc từng nói thúc được Lý gia nuôi dạy, học được nghề này phải báo đáp Lý gia. Kiếp này quyết không làm việc có lỗi với tổ tiên. Nhưng con cháu thúc thì sao? Hôm nay trước cờ của tổ sư, hãy cho bọn ta một câu trả lời. Tổ phụ, tổ sư gia ở trên cao, Lý Kim Thủy gia giáo không nghiêm, khiến cho công thức làm mật của Lý gia suýt nữa rơi vào tay kẻ khác. Có lỗi với liệt tổ liệt tông Lý thị. Đệ tử Lý Kim Thủy xin thề tại đây, từ nay rút khỏi ngành mực. Nếu trái lời thề, xin chịu nỗi khổ vĩnh viễn bị đầy, vào địa ngục vô gián. Tổ sư gia, xin mượn thỏi mực của tổ sư dùng một lần. Tổ phụ, cha ơi! Tổ phụ, tổ phụ, cha, tổ phụ, cha ơi, tổ phụ, cha. Cha, cha. Tổ phụ, đây là câu trả lời của ta dành cho người Lý gia. Cha, tổ phụ. Trinh Nương, giờ lành sắp đến, huynh im đi. Tổ phụ, người đứng lên đi. Tổ phụ, tổ phụ. Trinh Nương, người đau không? Ta không ngờ chuyện lại đi đến lúc này. Trinh Nương, ta làm những điều này là để mai sau chúng ta có cuộc sống tốt. Ta thật lòng yêu muội mà, Trinh Nương. Muội tin ta đi, Trinh Nương. Huynh im đi. Điền Bản Xương, ta và huynh từ nhỏ đã lớn lên cùng nhau, thanh mai trúc mã, tình cảm đồng điệu. Huynh luôn chăm sóc ta chu đáo. Giữa chúng ta không chỉ có tình mà còn có nghĩa. Huynh từng là người ta tin tưởng nhất. Nhưng hôm nay huynh đã hủy hoại tất cả rồi. Ta từng nói người thân chính là giới hạn cuối cùng của ta. Vậy nên Bản Xương à, duyên phận giữa hai chúng ta đến đây là hết thôi.
Nếu hôn sự này bắt nguồn từ công thức làm mực thì cũng kết thúc bởi công thức làm mực đi. Dừng ở đây thôi. Bà con hương thân ở đây, xin làm chứng cho lý trinh này. Hôn sự giữa ta và Điền gia không phải là Điền gia không cưới, mà là Lý Trinh này không gả. Hôm nay Lý Trinh ta chủ động hủy bỏ hôn sự này tại đây. Trinh nương, Trinh nương, tổ phụ, mẹ, ca, chúng ta về nhà. Về nhà thôi. Trinh nương, Trinh nương, Trinh nương. Thiếu gia, thiếu gia, thiếu gia, nói đi. Lý Trinh từ hôn rồi. Công thức làm mực cũng bị xé bỏ rồi. Thú vị đấy. Là sao ạ? Ta khổ tâm sắp đặt bao năm nay, chỉ thiếu đúng bước này thôi. Chỉ cần cưới được Trinh nương về nhà, lấy được công thức làm mực của Lý gia, là chúng ta có thể đứng vững trong ngành mực rồi. Tên khốn Cảnh Đông, sao hắn biết được chuyện này chứ? Còn cả Trinh nương nữa, tiểu nha đầu này cũng gan thật, dám từ hôn ngay giữa phố, bảo Điền gia chúng ta sau này còn mặt mũi nào nữa đây? May mà Lạc đại thiếu gia đã tiếp nhận đơn hàng của Trương chủ bạ rồi. Bằng không, chúng ta đúng là mất cả chì lẫn chài. Bà biết cái gì chứ? Nữ nhân thiển cận. Bà thực sự cho rằng Lạc Văn Tùng đổi tính là quý tốt muốn giúp chúng ta sao? Sai rồi. Hắn làm vậy là để chặn đường lui của Điền gia chúng ta. Chuyện này mà truyền ra ngoài, chẳng phải sẽ thành Điền gia bất tài sao? Phải nhờ Lý gia và Lạc gia giúp đỡ mới làm nên việc. Vậy cả Huy Châu này, ai còn dám tin Điền gia chúng ta nữa? Sau này chuyện làm ăn, ai còn dám ngay cho Điền gia chứ? Đứng lại. Hay, trong nhà mình mà ra ra vào vào nhân trộm vậy? Đồ hèn. Mẹ, tối nay mẹ chưa ăn gì cả. Uống bát canh này đi. Sức khỏe là quan trọng. Hôn sự của Trinh nương cuối cùng vẫn không thành. Đúng vậy. Sự việc hôm nay ầm ĩ như thế, chỉ e Trinh nương sau này muốn cưới gả cũng khó rồi. Với tính cách của nha đầu này, chưa chắc nó đã sợ những điều đó. Nhưng Cảnh Đông làm loạn thế này, e là phải cắt đứt với nhà tổ thật rồi. Bao nhiêu chi phí qua lại cho hỷ sự đều đổ sông đổ biển cả. Không còn Điền gia giúp đỡ, sau này cuộc sống của Chi thứ 8 sẽ gian nan lắm đây. Thế này đi, sau này đồ lão bác làm ra, dặn người bên dưới mua nhiều hơn chút.
Vốn là ngày lành thành thân, lại còn gả vào. Điền gia có gia nghiệp đàng hoàng, bao nhiêu nhà ở thành Môn Động này đều ngưỡng mộ cái số tốt đó mà không được. Đúng vậy, thủy hôn ngay giữa phố. Nhà đầu đó có bị ngốc không vậy? Sau này biết làm thế nào? Mẹ, ca, đừng tất bật nữa. Trinh Nương, con đi đâu thế? Hôm nay nhà mình có thêm món nữa. Trinh Nương, con lấy đâu ra vậy? Trương Thúc ở hàng thịt, nửa bán nửa cho đấy. Trương Thúc hàng thịt này bình thường tính toán lắm, nhưng lại sợ nhất là thấy nữ nhân khóc. Con đến đó liền diễn ngay. Con nói, Trương Thúc à, Thúc xem nhà cháu xảy ra biến cố thế này. Mẹ với tổ phụ ở nhà đều không nuốt trôi cơm nữa rồi. Kết quả mẹ đoán sao? Bán cho con nhiều ngần này chỉ với 5 đồng. Trương Thúc còn cắt cho con rất nhiều thịt ba chỉ nữa. Nói là giờ răng tổ phụ yếu rồi, sợ gặm xương sẽ đau răng. Con ấy à, bọn họ nói xấu sau lưng con chẳng bịt miệng họ được. Vậy thì con phải tranh thủ kiếm lợi cho mình chứ. Có vậy mới không thiệt. Mẹ đâu có trách con. Mẹ chỉ sợ. Mẹ, con biết mà, con đều biết hết. Nhưng hôn sự này do chính con từ bỏ, không đáng để hối hận, càng không đáng để mẹ với tổ phụ và cả ca ca phải buồn thay con. Sáng nay con đã thay tổ phụ đến Lý gia, trả lại toàn bộ bản thảo hồi trước mang về rồi. Từ nay về sau, chúng ta với Lý gia, với Điền gia không còn chút quan hệ nào nữa. Lý gia ở thành Môn Động, chỉ có một nhà 4 người chúng ta thôi. Chúng ta ăn cơm cho ngon, sống cho tử tế là được rồi. Con nói thì nhẹ nhàng lắm. Mẹ, con đói bụng rồi. Mẹ mau hầm cho con nồi canh xương lớn đi. Mau đi đi, nhanh nha. Được. Mẹ đi hầm cho con ngay đây. Tổ phụ, Thu Nga tỷ, ta về trước đây. Nhớ khóa cửa nhé. Được, ngày mai gặp. Trinh Nương. Tiệm đóng cửa rồi. Nếu ngươi muốn mua vải thì ngày mai quay lại. Trinh Nương, Trinh Nương, vừa nghe ta nói đi. Trinh Nương, chỉ cần muội tha thứ cho ta, sau này ta nhất định sẽ mặc muội trách mắng, bù đắp cho muội gấp trăm ngàn lần. Bất kể là muội hay người nhà của muội, ta đều sẽ tốt với mọi người gấp bội. Chỉ cần muội rút lại những lời trước đó, chúng ta có thể trở về như lúc ban đầu. Tổn thương và lừa dối thì rút lại kiểu gì? Ngươi trả mực sinh thần lại cho ta đi. Đó là kỷ vật duy nhất cha ta để lại cho ta trên đời này. Trinh Nương, chúng ta vẫn chưa đến mức ấy mà, đúng không? Cho ta thêm một cơ hội nữa đi.
Lần cuối cùng thôi Trinh Nương. Lần cuối cùng. Kể từ khoảnh khắc ngươi gài ca ca ta thì chúng ta đã không quay về được nữa. Trinh Nương. Trinh Nương. Trinh. Mấy ngày nay Trinh Nương dậy sớm hơn trước, làm việc cũng liều mạng hơn trước. Nhìn con bé như thể không có chuyện gì, nhưng thật ra ta biết trong lòng con bé rất buồn. Nếu chàng thực sự có lòng thì hiển linh đi, gỡ bỏ khúc mắc trong lòng bọn trẻ, được không? Con bé này lớn từng này rồi vẫn chẳng biết lớn nhỏ gì cả. Sao hôm nay về muộn vậy? Cha, cha xem này, mẹ lại bắt đầu cằn nhằn con rồi. Cha, mẹ cứ bảo con rằng mẹ gan dạ lắm, hồi trẻ nhìn thấy hổ cũng không khóc. Con không tin đâu. Chỉ riêng mấy ngày nay con đã thấy mẹ khóc mấy lần rồi. Được rồi, mẹ biết mấy ngày nay con luôn nghĩ cách dỗ mẹ vui. Mẹ biết con là đứa có chí khí, có chủ kiến. Nhưng mà sau chuyện này, cuộc sống sau này của con nhất định sẽ rất khó khăn. Mẹ sợ con buồn, sợ con có khổ sở gì cũng tự giấu trong lòng, không nói với bọn ta. Đúng là con buồn, nhưng điều khiến con buồn là mọi người phải chịu nhục nhã đến vậy chỉ vì chuyện hôn nhân của con. Đặc biệt là tổ phụ. Con biết mấy năm nay tuy ông không còn động đến mực nữa, nhưng trong lòng vẫn luôn canh cánh chuyện nghề mực. Thế mà lần này lại phải ép thầy độc ngay tại chỗ, coi như hoàn toàn dập tắt hy vọng trong lòng ông rồi. Nếu hạnh phúc của con phải đổi bằng sự hy sinh của mọi người thì con thà cả đời không cưới gả, thà cả đời ở lại nhà mình chăm sóc mẹ và tổ phụ. Lại nói linh tinh rồi. Nỗi khổ lớn nhất đời người chính là quá bùa cô độc. Có mẹ ở đây, Trinh Nương không sợ. Mẹ, con đói rồi. Tổ phụ và ca ca sắp về rồi. Mẹ đi nấu cơm cho bọn con đi. Mẹ đi nấu cơm cho cả nhà. Cha, nếu cha thực sự hiển linh thì hãy giúp con an ủi mẹ với. Cha dỗ mẹ, bảo bà ấy đừng khóc nữa, cha nhé.
Cứ khóc đi. Nước mắt là một điều tốt. Khóc một trận cho thỏa, chính thức nói lời từ biệt quá khứ. Trinh Nương, con định bơ ta à? Không phải đâu Trinh Nương, ta muốn tìm tỷ từ lâu rồi. Nhưng mà đại ca ta, chẳng lẽ muội định vì chuyện của ta với đại ca muội bà không bao giờ đến tìm ta, cũng không bao giờ để ý đến ta nữa sao? Sao lại thế được Trinh Nương? Tỷ đừng hiểu lầm. Ta... Rồi, đồ ngốc này, ta kêu muội thôi mà. Hoa Nhi, thực ra mấy hôm nay ta cũng sợ lắm. Ta còn sợ muội vì chuyện này mà ngó lơ ta luôn. Trinh Nương, làm gì có chuyện ta ngó lơ tỷ được chứ. Chuyện này vốn là lỗi của đại ca ta. Hơn nữa chúng ta đã thề sẽ là tỷ muội tốt suốt đời. Không làm được cô tẩu thì vẫn là tỷ muội suốt đời mà. Cảm ơn muội, Hoa Nhi. Cảm ơn muội. Trinh Nương xấu, tỷ cứ cố tình làm ta giận. Mời ta uống nước đường đi. Được, ta mời muội uống nước đường. Lại đây. Đừng giận nữa. Bà chủ, cho một ấm trà. Tới đây, bán mực đây. Mực thượng hạng đây. Hai vị, ngài uống gì? Tâm sen huyền hấp. Bán mực đây. Còn có người bán mực à? Mực thượng hạng đây. Bán mực gì đấy? Mang ra đây xem nào. Được. Nào, cho bọn ta xem. Khách quan, mực này bán sao đây? Khách quan muốn mua thì ta bán 1 lượng bạc. Thứ mực này mà cũng dám bán 1 lượng bạc à? Khách quan, đây dĩ nhiên là mực thượng hạng rồi. Hai vị, xin mời. Không phải người bản địa đúng không? Cực phẩm thiên hạ đều ở Huy Châu. Mực Huy Châu thượng hạng, có mực lạc, mực lý, mực trần. Mực của ngươi e là đứa trẻ 3 tuổi ở Huy Châu cũng làm ra được. Còn dám bán tận 1 lượng bạc. Đi nơi khác mà bán. Không, của ta. Đi. Đại thúc, người tới là khách hay là ta mời thúc chén trà nhé. Thế này không lấy tiền đâu. Xin mời. Nào. Đa tạ cô nương. Đại thúc, có thể cho ta mượn xem mực của thúc không? Đa tạ. Điều khoản trên này trông rất đặc biệt. Trong mực này còn có nhiều loại bột vỏ sò ốc khác nhau, còn nhiều nguyên liệu hơn cả mực của Lạc Gia nữa. Xuất xứ của mực này là ở vùng ven biển phải không? Cô nương có mắt nhìn thật. Chất lượng của mực này không hề tầm thường. Ta thấy bán giá 1 lượng bạc không phải đắt. Cô nương nói phải lắm. Các nguyên liệu thêm vào mực này chỉ là thứ yếu, nhưng gỗ tốt mới là thứ khó tìm. Mực này không dùng gỗ thông bình thường, mà là loại gỗ thông lùng đen ở vùng ven biển. Thông lùng đen, sách cổ chép rằng thông lùng đen màu như than cháy, chạm vào mình như mỡ đông, dùng làm mực sẽ là loại thượng hạng. Có điều loài cây này sinh trưởng chậm, cả năm trời cũng không cao quá 1 trượng, nên vô cùng quý hiếm. Số mực này ta phải tốn bao công sức mới có được. Không ngờ giảm giá liên tục mà vẫn không bán được. Các vùng khác chỉ ưa mực Huy Châu, mà mực Huy Châu lại chỉ có 3 gia tộc lớn được công nhận. Chỗ hay ở thứ mực này, có nói ra cũng chẳng mấy người chịu tin. Thúc cũng đừng thất vọng quá. Ta thấy nếu mực này đã dùng loại vật liệu đặc biệt, phương pháp trộn mực cũng khác hẳn với bản địa. Hay là thúc bán cho phường mực để họ làm mẫu tham khảo xem sao. Như 3 gia tộc làm mực nổi tiếng ở Huy Châu mà thúc vừa nói, hẳn gia tộc nào cũng sẽ muốn mua lại với giá cao.
Vậy mà ta lại chưa từng nghĩ đến. Đa tạ cô nương chỉ điểm. Đừng khách sáo. Mực của thuốc này. Cô nương có con mắt tinh đời, ơn tặng trà của cô ta không biết lấy gì báo đáp. Xin tặng thỏi mực này để đáp lễ. Hai vị đi thông thả nhé. Đang bận đấy à Thủy bá. Được, đi thông thả nhé. Thủy bá tính tiền đi. Đi. Đợi ta chút, ta lấy vài cái. Mau đi thôi, chúng ta ăn trên đường. Đi, Thủy bá. Thủy bá, sao hôm nay người đông bất thường vậy? Hôm nay là ngày Lạc gia chọn gỗ thông. Nếu được Lạc đại thiếu gia để mắt tới thì đúng là phát tài to rồi. Sao mà không đông cho được? Chẳng phải Lạc gia có rừng thông thiên sao? Sau khi Lạc gia giành được quyền tiến cống mực, số lượng đơn hàng đương nhiên không còn như trước nữa. Ta còn nghe nói vào trước Lạc gia nhận được một đơn hàng lớn. Chắc là vì nguyên do đó đấy. Bảo sao mấy ngày nay thấy hắn càng lúc càng chẳng coi ai ra gì. Thủy bá, sao ở đây lại có văn thư thế này? Trần gia ở Lâm An. Chắc là đám lão Trần đi vội quá nên bỏ quên đấy. Chân tay con nhanh nhẹn, mau đem trả cho người ta đi, đừng làm lỡ việc của họ. Con đi ngay đây. Yên tâm đi lão bá. Cuối cùng cũng đuổi kịp mọi người rồi. Trinh nương, sao cô lại tới đây? Mọi người để quên văn thư ở quanh nước rồi. Cảm ơn cô nhé Trinh nương. Tiếc là ông trời không cho bọn ta cơ hội này. Chỉ là làm cô uổng công chạy một chuyến. Văn thư này giờ đã vô dụng rồi. Việc tuyển chọn gỗ thông kết thúc sớm hơn dự kiến sao? Còn chưa bắt đầu nữa. Đừng nhắc nữa. Tên thiếu gia Lạc gia đó còn chưa đợi bọn ta giới thiệu xong, chỉ liếc mắt một cái đã mắng mỏ bọn ta rằng loại hàng kém chất lượng thế này mà cũng dám mang tới bán cho Lạc gia. Cô nói xem, bọn ta còn chưa gặp được người giám định gỗ thông đã bị đuổi ra ngoài rồi. Thôi bỏ đi, bọn ta không hầu hạ nổi Lạc gia đó. Nhưng chúng ta có nhiều gỗ thông như vậy, nếu Lạc gia không thu mua thì còn ai thu mua nổi chứ? Huynh nói xem, chuyện này đúng là rối rắm. Lại đây, mau lại đây. Lại đây mau lên. Có lẽ ta có một cách có thể khiến Lạc gia chịu thu mua số gỗ thông của các vị với giá cao. Nhưng nếu các vị được lợi rồi thì không được đi khắp nơi rêu rao đâu đấy. Phiền cô rồi. Đa tạ. Đợi tin của ta. Nói đi. Người giám định gỗ thông đột nhiên đổ bệnh, không thể đến được. Sao không nói sớm chứ? Tuyển chọn gỗ thông là phải chọn ra loại gỗ chất lượng tốt nhất. Nhiều gỗ thế này một mình ta sao chọn xuể được? Đại thiếu gia, giờ ta thực sự không tìm được ai cả. Đây là Huy Châu, thiếu gì chứ không thiếu vườn mật. Đi tìm cho ta. Không tìm được thì ông cũng đừng quay về nữa. Vô dụng. Vậy rơi rồi kìa. Ai đang cười cợt ở đây vậy? Đây chẳng phải là Lý Trinh cô nương, người hủy hôn ngay giữa phố, gây chấn động và nổi danh khắp Huy Châu đó sao? Lạc đại thiếu gia khách sáo rồi. Ta có thể nổi danh khắp Huy Châu chẳng phải đều là nhờ Lạc đại thiếu gia ban cho sao? Lý Trinh cô nương quá đề cao ta rồi. Cùng lắm ta chỉ là kẻ nhân lúc tới nhà mà hôi của thôi, chứ ngọn lửa ấy đâu phải do ta chăm. May mà lửa đã bị dập tắt, nếu không chẳng phải tất cả đều sẽ bị Lạc đại thiếu gia ngài cưỡng đoạt hết sao? Cũng hiểu ta đấy. Lý Trinh cô nương, đến vườn mật Lạc gia ta là vì việc gì? Ta vừa nghe nói các người đang thiếu người giám định gỗ thông, nên ta tới để giám định gỗ thông. Cô giám định gỗ thông?
Mấy khúc gỗ này đều nhìn cô lớn lên đấy. Cô dựa vào đâu mà dám định chúng? Dựa vào việc ta là cháu gái của Lý Kim Thủy, người đứng đầu năm nhân vật kiệt xuất trong giới làm mực. Từ lúc biết chữ, thứ ta xem là sách dạy làm mực và danh mục nguyên liệu. Dăm ba cái chuyện giám định gỗ thông này có gì khó chứ? Mạnh miệng thật đấy. Lạc đại thiếu gia, có dám cược với ta không? Mỗi người chúng ta tự chọn gỗ thông. Nếu thứ ta chọn giống hệt của ngài thì chứng tỏ ta xứng với danh hiệu người giám định gỗ thông, cũng xứng nhận thù lao của người giám định gỗ thông. Nếu cô thua thì sao? Nếu ta thua, thỏi mực này sẽ là của ngài. Chất lượng mực thế này mà cũng xứng đem ra cược với thiếu gia nhà ta sao? Được, lấy thỏi mực này làm vật cược. Nếu cô chọn đúng, ngoài tiền công ra, ta còn thưởng thêm cho cô 10 lượng bạc. Thiếu gia, thế nào? Nói lời giữ lời. Lý Trinh cô nương, đến lượt cô rồi. Còn nhỏ tuổi thế này, cô ta biết xem cái gì chứ? Có biết xem không đấy? Xin nhường đường, xin nhường đường. Chọn xong rồi à? Nào. Nhìn thấy rồi à? Lý Trinh ta chưa từng làm những chuyện bị ổi như vậy. Thú vị đấy, Lý Trinh cô nương. Đúng là khá thú vị. Vậy thì xin Lạc đại thiếu gia giữ lời, đưa Lý Trinh cô nương đến phòng thu chi của Lạc gia nhận bạc. Vâng, đại thiếu gia. Đợi đã. Lạc đại thiếu gia, ngài thực sự chọn 3 nhà này sao? Lý Trinh cô nương nói vậy là có ý gì? Nhưng gỗ thông tốt nhất không có ở đây. Vậy loại gỗ thông tốt nhất thực sự đang ở đâu? Được, quyết định vậy đi. Trần gia Lâm An, mau lại đây. Được, tới ngay, tới ngay. Nào, được chọn rồi. Tiểu nhị lập tức quay đầu xe. Khúc gỗ này đen xì, thớ gỗ lại thô ráp. Đừng nói đại thiếu gia nhà ta, đến ta còn chưa thấy loại gỗ thông kém chất lượng như vậy. Cô coi bọn ta là lũ ngốc à? Thông thường, gỗ thông thượng hạng phải có màu nhạt, thớ gỗ mượt mà. Nhưng sách cổ có nói thông lùn đen, màu như than cháy, chạm vào mịn như mỡ đông, dùng làm mực sẽ là loại thượng hạng. Có điều loài cây này sinh trưởng chậm, cả năm trời cũng không cao quá 1 trượng, nên vô cùng quý hiếm. Đây chính là loại thông lùn đen mà cô nói. Lạc đại thiếu gia, chi bằng ngài xem kỹ lại thỏi mực này đi. Lạc đại thiếu gia say mê chế mực như vậy, muốn phân biệt thật giả chắc hẳn không khó. Lý Trinh cô nương, loại thông lùn đen này là hàng thượng hạng.
Bình an. Nhập kho đăng ký đi. Vâng, nhớ kỹ. Số gỗ thông này phải đặt trong kho phía nam cho ta. Tuyệt đối không được để ẩm mốc hay bị sâu mọt. Ta nhớ rồi. Do sinh trưởng ở nơi ẩm thấp nên cách bảo quản thông lùng đen cũng khác với gỗ thông thông thường. Nhất định phải đặt ở nơi tránh ánh sáng râm mát. Nếu không, khi dùng nó chế mật, thỏi mật sẽ rất dễ khô nứt. Lý Trinh cô nương. Cất kỹ đi. Số bạc cô đáng được nhận. Có cần cân không? Không cần đâu. Ta đếm kỹ rồi. Không thiếu một xu. Đúng rồi, Lạc thiếu gia, ta có một thỉnh cầu quá đáng. Hôm nay ta đến giám định gỗ thông chỉ là nhất thời nổi hứng. Mong ngài đừng rêu rao khắp nơi. Chuyện nhỏ thôi. Vừa hay ta cũng có một yêu cầu hơi quá đáng. Ngồi đi. Không cần câu nệ lễ nghi như vậy. Ngồi đi. Cô nhóc, ta muốn mời cô đến Lạc gia ta làm việc. Cô thấy sao? Với tính cách của Lạc đại thiếu gia, ta tránh còn không kịp nữa là. Làm sao cô biết được tính cách của ta? Nếu muốn phán xét ta thì nói gì khác cũng vô ích. Cả đời này của ta chẳng qua chỉ xoay quanh một chữ mực. Kẻ tiểu nhân của Điền gia làm ô uế mực, ta liền hận. Trong lòng cô có mực, ta liền vui. Nhà các người có công thức pha chế mực tốt, ta liền muốn dùng mọi thủ đoạn để đoạt lấy. Đã nói đến mức này rồi, Lý Trinh cô nương, Lạc Văn Tùng ta xin tạ lỗi với cô. Chuyện mời cô đến Lạc gia làm việc là điều ta thật lòng mong muốn. Ta quý trọng thiên phú của cô đối với nghề mực. Thiên phú? Có thiên phú đâu có nghĩa là yêu thích. Ở đất Huy Châu này, người có tài trong nghề mực nhiều không đếm xuể. Có người cả đời dây dưa với nó, nhưng kết cục thì sao chứ? Chút thiên phú này của ta cũng chỉ đủ để lừa chút bạc của Lạc đại thiếu gia ngài thôi. Ta nhìn ra được cô có thích hay không. Người ta thường nói có vài người rất có thiên phú với một việc hay một thứ gì đó, chỉ là tâm tư không đặt ở đó, nên uổng phí năm tháng chôn vùi chính mình. Chẳng phải toàn lời nói nhảm sao? Không thích, không say mê thì không gọi là thiên phú. Cho dù thỉnh thoảng có sự nhạy bén thì cũng chỉ là thông minh nhất thời thôi. Lý Trinh cô nương không phải kiểu khôn vặt đó. Lúc nãy khi phân biệt gỗ thông, ta đã thấy rất rõ. Nếu ngày thường cô không để tâm vào nghề mực thì sao có thể nói năng thấu đáo như vậy? Hơn nữa, Lý Trinh, nhà cô đã bị gạch tên ra khỏi tộc rồi. Lý Kim Thủy đã thề không bao giờ làm mực nữa. Nếu cô thực sự muốn có chút thành tựu trong nghề mực, cô không đến Lạc gia của ta thì cô còn nơi nào tốt hơn để đi sao? Ta cũng thấy lạ thật đấy. Ta là nữ tử, ngài thu nhận ta là làm trái quy củ trong nghề, cũng đi ngược lợi ích của hai nhà Lý Lạc. Ngài không sợ Lý gia lại thỉnh cờ của tổ sư kéo cả đám tới tận cửa nhà ngài sao? Ta cho cô xem thứ này. Đây là món quà cô Lạc Mộng Chân tặng ta năm ta 3 tuổi. Có thể nói rằng hơn một nửa nghiệp mực của Lạc gia là do cô Lạc Mộng Chân của ta gây dựng nên. Chẳng phải bà ấy cũng là nữ tử sao? Quy củ dùng để làm gì? Là để làm nên chuyện. Trong quá trình làm nên chuyện, nếu cần phải phá vỡ quy củ, vậy thì cứ phá. Vậy cô mực đỏ phát thêm bụi trần nơi đáy mắt. Năm nay xuân tàn mà chẳng hay. Khắp Huy Châu này, người duy nhất ta kính trọng chính là cô Lạc Mộng Chân của ta.
Lạc đại thiếu gia, nói cho cùng cũng chỉ là hôm nay người giám định gỗ thông của nhà ngài bị bệnh, ngài cần một người làm công tạm thời thôi. Sao tự dưng lại nói cả một tràng dài như vậy? Ta nghe không hiểu. Còn chuyện ta có theo nghề mật hay không, lại càng chẳng liên quan gì đến Lạc đại thiếu gia ngài. Cáo từ. Đúng rồi, vừa rồi huynh nói loại thông lùng đen này phải bảo quản tránh ánh sáng. Không tin thì ngài cứ tra sách cổ mà xem. Dân lễ. Nghênh thần. Mẹ. Mẹ ơi. Mẹ ơi, mẹ đoán xem có chuyện gì nào. Hôm nay con chỉ giúp Lạc gia giám định gỗ thông mà đã kiếm được 20 lượng tiền thưởng đấy. Mẹ sao thế? Con kiếm được tiền mà mẹ không vui sao? Hôm nay tổ phụ con cứ đằng nặc đòi về nhà tổ dự lễ 100 năm của Lý gia. Mẹ cản sao cũng không được. Lễ 100 năm ông đến đó làm gì chứ? Nhà ta đã bị gạch tên khỏi gia phả rồi. Đến đó chẳng phải từ chút một sao? Chứ còn gì nữa. Tổ phụ con thì hay rồi, còn đâu cả ca ca con theo cùng. Trinh Nương. Trinh Nương. Quy. Lạy. Ngẩn. Đứng. Quy. Lạy. Ngẩn. Chẳng phải bác gia bị gạch tên khỏi gia phả rồi sao? Lễ lớn 100 năm đấy. Tổ tông có thể từ bác gia, nhưng bác gia không thể từ tổ tông đâu. Độc khấn. Cúi xin thượng hưởng. Quy. Lạy. Chi 8 da mặt cũng dày thật đấy. Ngẩn. Đứng. Bác thúc. Bậc trưởng bối không biết dạy con như thúc. Đừng ở đây làm chướng mắt người khác nữa. Lạy. Ngươi nữa, Lý Chính Lương. Chính vì cha ngươi ham rượu hỏng việc mà hại Lý gia mất quyền tiến cống mực, còn khiến phu quân Cảnh Kỳ của ta mất mạng. Mọi người nói xem, bọn họ có tư cách gì đứng đây bái tế tổ tông chứ? Bác gia cũng chỉ bái tế ở cửa từ đường, đâu có vào trong. Lý gia cần gì phải ép người quá đáng như vậy? Đúng đấy, phải đấy. Ta ép người quá đáng sao? Người nhà ta đều bị ông ta ép chết, ta còn không được nói sao? Bọn họ chính là tội đồ của Lý gia. Đừng nói là ở cửa từ đường này, ngay cả ở huyện Hấp hay ở Huy Châu, bọn họ đáng ra còn chẳng có mặt mũi mà ở lại đấy. Lại, đừng ở đây không lưng dập đầu nữa. Đám sao chổi các người cả đời này cũng không ngẩng nổi đầu trước mặt tổ tông đâu. Bị chỉ trỏ sau lưng cả đời cũng đáng đời. Tổ phụ, chúng ta đi thôi, không thể bỏ lễ giữa chừng. Người đâu? Đuổi bọn họ đi cho ta. Các người làm gì thế? Các người muốn làm gì? Chính Lương. Làm loạn giữa đường sẽ khiến tổ tông xấu hổ. Chúng ta tuyệt đối không thể làm. Tổ phụ, Chính Lương, không thể làm sao? Lý gia bị chia tán các người hại ra nông nỗi này, thì các người còn chuyện gì mà không thể làm nữa? Ta mà là các người thì đã xuống suối vàng đích thân tạ tội với Cảnh Kỳ, với liệt tổ liệt tông rồi. Nếu không vì các người thì Cảnh Kỳ nhà ta đã là gia chủ tiếp theo của Lý gia.
Ta đã là chủ mẫu của Lý gia rồi. Dì Tám các người nợ ta, cả đời này cũng không trả hết được. Vợ Cảnh Kỳ à, cô muốn hận thì cứ hận ta đi. Hận ông có ích gì sao? Hận ông thì Cảnh Kỳ nhà ta có thể sống lại sao? Các người đều đáng chết, đi chết cả đi. Còn ngay ra đó làm gì? Xông lên cho ta. Chúng ta đi ngay đây, đừng động vào tổ phụ ta. Bọn ta đi ngay đây, bọn ta đi ngay đây. Bọn ta đi đây, bọn ta đi đây. Lý Chính Nương, lễ lớn trăm năm mà ngươi cũng to gan thật đấy. Ngươi tưởng ngươi là ai hả? Tổ phụ, tổ phụ, tổ phụ, người không sao chứ? Nhìn cả nhà này đi, miệng thì nói không thể, mà toàn làm chuyện ngang ngược ăn vạ. Lý Trinh, mẹ cô là mụ thô lỗ đánh đá, bảo sao lại sinh ra cái loại rẻ rúng trơ tráo không ai thèm lấy như cô. Bà nói cái gì? Bà nói lại lần nữa xem. Bà nói thêm câu nữa xem. Bà nói lần nữa đi. Bà có thể chửi ta nhưng không được chửi mẹ ta. Bà nói lại lần nữa xem. Điền Giáng Nguyệt, tổ phụ, Trinh Nương, nói thêm câu nữa xem. Là hét cái gì? Hôm nay là lễ lớn trăm năm của Lý gia Chí Mực. Chi Tám các người muốn làm gì? Không phải bọn ta muốn làm gì, mọi người đã thấy cả rồi. Là bà ta ra tay đánh người trước. Nó ra tay đánh người sao? Các người mà ngoan ngoãn ở yên trong nhà thì cô ta đến đánh các người chắc. Thúc, Trinh Nương, Trinh Nương. Được, hôm nay ta tạm không thèm dây dưa với các người. Tổ phụ, chúng ta về nhà trước. Đi, đi thôi. Lý Kim Thủy, Thúc còn mặt mũi đến bái tế tổ tông mà. Đầu tiên là cháu trai Thúc ăn cắp công thức làm mật, rồi Thúc lại để Trinh Nương đến Lạc Gia giám định thông kiếm lợi. Thật đúng là năm nhân vật kiệt xuất trong giới làm mật. Đúng là cắn răng thề thốt. Trinh Nương, giám định thông gì vậy? Chuyện đến nước này mà còn giả ngu sao? Không thấy buồn nôn à? Đủ rồi. Chuyện công thức mật ai có mắt đều thấy rõ, là Điền gia và Lạc gia gài ca ca ta. Dù ca ca ta nhất thời sơ suất, nhưng các người chặn kiệu giữa đường ép tổ phụ ta phải thề độc, thì vụ này coi như đã thanh toán xong phẳng rồi. Còn chuyện giám định thông là bởi vì ta muốn trả nợ cho gia đình. Cực chẳng đã mới cược với Lạc Văn Tùng một ván. Ta không có đồ gì khác. Tổ phụ ta cũng không hề hay biết chuyện này. Thúc đừng có ngậm máu phun người. Là ta ngậm máu phun người, hay là Lý Trinh cô giỏi khu môi múa mép? Mọi người tự khắc sẽ rõ. Nếu không bị thất tổ mẫu của cô thương yêu cô, nếu mà để ta thì đã đuổi các người khỏi huyện cấp, khỏi Huy Châu, để các người khổ sở cả đời, vĩnh viễn không ngóc đầu lên nổi rồi. Bao nhiêu năm qua, cả nhà ta vẫn luôn chuộc lỗi vì đánh mất quyền tiếng cống mật, đánh mất người thân. Nhưng chuyện cũng đã xảy ra rồi, chúng ta không thể xoay chuyển. Bọn ta chỉ mong có thể sống yên, để gia đình nhỏ này có thể tồn tại. Tại sao ngay cả một con đường sống mà các người cũng không chịu chừa lại cho bọn ta? Không phải Lý Cảnh Đông ta không tha cho các người, mà là Lý gia Chí Mực không tha cho loại sâu mọt ăn cây táo rào cây sung, phá hoại cơ nghiệp tổ tông như các người. Trinh Nương, đi thôi. Tổ phụ, người để con nói hết đã. Lúc Trinh Nương nhỏ, nhà đã gặp biến cố. Tuy khi đó chưa hiểu chuyện, nhưng lại biết rất rõ mọi chuyện đều bắt nguồn từ mực. Từ đó về sau, mực đã trở thành điều cấm kỵ không thể thốt ra ở nhà ta. Những năm qua, ta cùng tổ phụ, mẹ và ca ca vẫn luôn cẩn trọng dè dặt, tránh né những chuyện này, chỉ muốn cả nhà sống yên ổn. Nhưng trớ trêu thay, lại luôn có kẻ nhìn chằm chằm vào nhà ta không buông. Lạc gia thèm khát công thức mật của tổ phụ, Điền gia muốn có tay nghề chế mực của tổ phụ, còn Cảnh Đông Thúc cứ ép người quá đáng. Chẳng qua cũng là vì kiêng dè kiến thức cả đời tổ phụ, sợ Chi Tám lại có ngày trở mình. Dù bọn ta có làm gì thì trong mắt các người đều là sai trái. Nếu đã tránh không khỏi, vậy thì Trinh Nương không muốn trốn tránh nữa. Từ nay về sau, bọn ta sẽ ở lại Huy Châu. Bọn ta không đi đâu hết.
Bọn ta còn phải sống tốt hơn các người. Cảnh Đông thúc, Tứ thúc mẫu, các người cứ chống mắt lên mà xem. Tam ca, đừng phí lời với nó nữa. Đuổi bọn chúng đi, đuổi đi. Xin lỗi, thật xin lỗi. Đừng động vào tổ phụ ta. Xin lỗi, các người đừng động vào tổ phụ ta. Bọn ta sẽ đi ngay. Đừng động, đừng động. Xin lỗi, tất cả đứng yên hết cho ta. Vọng hạnh phúc, ta xem ai dám động nào. Ta xem ai dám động. Hôm nay ta sẽ lột da kẻ đó. Cô định làm gì? Bỏ dao xuống. Lễ xong. Trinh Nương, Trinh Nương, con đang làm gì thế? Từ giờ nơi này sẽ là từ đường riêng của chị Tám chúng ta. Con nói bậy bạ gì đó. Từ đường mà con muốn lập là lập được sao? Trinh Nương, con muốn làm gì? Con đứng lại đó. Sao có thể tùy tiện di dời bức họa của tổ sư gia? Chính Lương, thỉnh bức họa của tổ sư gia về chỗ cũ. Trinh Nương, còn ra thể thống gì nữa? Dù người có muốn tế tổ thì cũng đâu nhất thiết phải đến Lý gia chứ. Có quy định nào viết rằng chúng ta không được tự lập từ đường chứ? Trinh Nương, một nét bút không thể viết ra 2 chữ Lý, một nét bút cũng đâu thể viết ra 1 chữ Lý. Con làm loạn đòi lập từ đường riêng cũng còn tốt hơn người hiếu thảo mù quáng đến Lý gia chịu nhục. Người làm những việc hôm nay có từng nghĩ cho mẹ, nghĩ cho ca ca, nghĩ cho con chưa? Chúng ta mới là người một nhà mà. Tổ phụ, Trinh Nương nói đúng đấy ạ. Chuyện hôm nay ta coi như là các con nói đùa, sau này không được nhắc lại nữa. Thời gian qua tổ phụ bị họ ép đến mức phải cắn răng thề thốt, hôm nay lại bị họ bắt nạt đến nông nỗi này. Chẳng lẽ con không đau lòng sao? Con hận sự hiếu thảo mù quáng của người, nhưng con càng hận bản thân không có năng lực để bảo vệ tốt mọi người. Từ giờ trở đi, con tuyệt đối không cho phép bất kỳ ai bắt nạt nhà ta nữa. Bọn họ sợ chúng ta chạm vào mật, sợ chúng ta sống tốt, nhưng con cứ chạm vào đấy. Con cứ muốn sống tốt hơn cả bọn họ đấy. Từ nay trở đi, Trinh Nương sẽ thề trước mặt tổ tiên rằng từ hôm nay con sẽ bắt đầu học kỹ thuật chế mật. Con phải dùng mật để đường đường chính chính đòi lại những nhục nhã mà Chi Tám chịu đựng bấy lâu, đòi lại tôn nghiêm, vinh quang mà tổ phụ và cha đã mất. Tổ phụ, xin người hãy dạy con chế mật.